Xin kính chào quý cô bác, anh chị, các bạn và các em. Một ngày bình an sẽ đến với tất cả mọi người. Trân trọng giới thiệu đến cả nhà truyện ngắn Đừng yêu người làm thơ của tác giả Nguyễn Thị Thanh Dương. Bây giờ xin mời mọi người cùng lắng nghe. Đợi cho Quang ra khỏi nhà là mẹ tôi nói ngay: anh Quang này trông đứng đắn đàng hoàng đấy, vậy con liệu mà bảo nó tính đến chuyện cưới hỏi đi. Tôi đáp với lòng hãnh diện: sớm muộn gì anh ấy cũng phải lên tiếng thôi, con việc gì phải bảo người ta cho nó mất giá trị. Mẹ thấy mấy đám trước cũng tử tế như thế này, cứ kéo dài hò hẹn, tìm hiểu mãi rồi ai cũng rút lui. Chẳng hiểu họ chê con vì điểm gì, nên lần này con phải chủ động giục cưới cho chắc ăn, kẻo lại thêm một mối tình lỡ. Mẹ yên tâm, đây sẽ là mối tình cuối cùng của đời con. Mẹ tôi cũng không quá lo xa đâu. Có nhiều mối tình đến với tôi, nồng nàn tha thiết, bao nhiêu nhưng vẫn không đi đến kết quả tốt đẹp. Mẹ tôi bảo tại tôi lãng mạn quá, trái tim dễ rung động quá, nên yêu nhiều mà chẳng được bao nhiêu, yêu chưa đúng người. Tôi đã biết yêu từ năm 12 tuổi. Hồi đó ở Việt Nam vẫn còn là tuổi của ngây thơ khờ dại. Tôi rất thích ăn mì của cái tiệm ở đầu đường nhà tôi do một người Hoa làm chủ. Đứng nấu mì là một anh ba Tàu trẻ, thường thì mẹ hay dẫn tôi đi. Có khi tôi thèm thì xin tiền mẹ, chạy đến tiệm ăn một mình. Dù đi với mẹ hay không, tôi đều thích đứng cạnh xe mì để ngắm nhìn anh Tàu trổ tài nấu mì. Anh để một vắt mì vào thùng nước sôi và nhanh chóng vớt lên bằng một cái vợt lưới. Bàn tay anh thao tác nhuần nhuyễn, hất tung vắt mì lên vài lần cho ráo nước và sau cùng hất vào tô, bao giờ cũng chính xác không rớt ra ngoài. Xong anh bày lên những miếng thịt heo nạc thái mỏng còn viền màu đỏ vì đã được ướp xá xíu. Một thìa tóp mỡ thái hột lựu và một thìa củ cải mặn cũng thái hột lựu, rồi mới đến những cọng hẹ cắt khúc ngắn. Anh mở nắp vung thùng nước lèo, cả một mùi thơm bát ngát theo hơi khói bay ra. Thuở đó, trong mắt tôi thùng nước lèo to, sâu thẳm ấy là một công trình vĩ đại và kỳ bí như trò ảo thuật. Vì chẳng biết anh Tàu nấu bằng xương thịt gì, bí quyết gì mà nước lèo thơm ngon thế. Có bao giờ tôi ăn tô mì mà chẳng húp hết nước sạch sẽ đâu. Khi thì anh Tàu bê tô mì ra bàn cho tôi, khi thì anh bận, tôi tự vào lấy một cách vui vẻ. Tôi thích ăn mì và yêu cả anh Tàu nấu mì. Không biết vì anh trẻ đẹp trai vui tính hay vì anh là người đã nấu cho tôi những tô mì ngon. Tôi đến tiệm mì thường xuyên, đến nỗi anh Tàu nhớ mặt tôi. Có lần anh vừa vung vẩy biểu diễn hất vắt mì vào tô vừa cười cười với tôi: "Hay, con nhỏ này là khách quen của bổn tiệm mà, để tao cho mày thêm vài miếng thịt." Hôm ấy tôi ăn tô mì đặc biệt nhiều thịt, vừa sung sướng vì anh nhớ đến tôi, vừa buồn buồn vì anh gọi bằng mày xưng tao. Anh Tàu chẳng biết rằng con bé ranh này đang yêu anh. Hôm nào không có tiền ăn mì, đi học về qua tiệm, tôi đi chậm lại một chút để nhìn thấy anh rồi mới chịu đi nhanh về nhà. Tương tư anh nên tôi đã nói với mẹ, lớn lên con sẽ lấy anh Tàu bán mì. Mối tình đơn phương đầu đời có liên quan đến vấn đề ăn uống ấy chỉ tồn tại được 1-2 năm. Không phải vì có vài lần tôi thấy vợ anh đứng nấu mì thay cho anh. Là một chị mập ú, luôn luôn mặc áo sát nách, để hở hai cánh tay béo mỡ, vừa nấu mì vừa sổ một tràng tiếng Tàu với hai đứa con nhỏ đang luẩn quẩn bên cạnh. Mà vì càng lớn tôi càng có nhiều sở thích ngoài ăn mì. Tôi thích đọc sách báo, thơ truyện. Tôi biết tưởng tượng đến một người yêu thanh tao gấp mấy chục lần anh Tàu của tôi thuở 12 tuổi. Năm tôi học lớp 11, đã có vài bài thơ đăng báo nên cả lớp nể mặt và đồng loạt bầu tôi làm trưởng ban báo chí của lớp.
Sau khi tôi đi họp để bầu trưởng ban báo chí của toàn trường, tôi phải đứng trước lớp báo cáo lại kết quả buổi họp đó. Tôi đâu có tài ăn nói trước đám đông, trong khi bao nhiêu con mắt đang đổ dồn vào tôi, làm tôi bối rối thì ít, mà thằng lớp trưởng đứng bên cạnh làm cho tôi bối rối thì nhiều. Vì tôi yêu và nể nó, tính tình nó hiền lành, ăn nói lưu loát và có tài lãnh đạo. Tôi lý nhí kể lại buổi họp cho thằng lớp trưởng. Khi một người ngồi dưới hỏi chị trưởng ban báo chí lớp ơi, đã bầu xong trưởng ban báo chí toàn trường chưa? Thì thằng lớp trưởng dõng dạc trả lời giùm tôi, chị cho biết là chưa có bầu. Cả lớp cười ồ lên, còn tôi thì đỏ mặt. Lớp trưởng vội vàng sửa lại, nói đầy đủ hơn, chị cho biết là chưa có bầu trưởng ban báo chí toàn trường. Tình yêu là một trò chơi quanh quẩn, trong khi tôi yêu thầm thằng lớp trưởng, nó chẳng thèm để ý đến tôi, đúng là bụt nhà không thiên. Thì một thằng bên lớp 12 lại trồng cây si mê mệt tôi. Luôn luôn tôi thấy có cặp mắt nào đó đang nhìn mình. Những lúc tôi đang ăn chè đá đậu hay chấm mứt trái cóc chua ngọt với muối ớt trước cổng trường, đều bị nó bám sát không rời, làm tôi phải nhịn thèm các món đó luôn vì mắc cỡ. Cho đến cuối năm đó, nó rời khỏi trường, tôi mới được tự do ăn uống trở lại. Lá thư tỏ tình nó gửi tôi do một đứa bạn cùng lớp đưa lại, chẳng bao giờ tôi trả lời vì tôi không yêu nó. Sau năm 1975, nó đi vượt biên với vợ con và mất tích ngoài biển khơi. Tôi nghĩ đời tôi có hai cái may. Nếu mối tình với anh Ba Tàu mà thành sự thật, thì bây giờ tôi đã là chị Ba Tàu. Chắc cũng phải mặc cái áo sát nách, đứng nấu mì thay cho chồng và quát tháo lũ con om sòm bằng tiếng Tàu rồi. Hoặc nếu tôi lấy anh chàng lớp 12 si tình kia, thì giờ này tôi cũng mất tiêu trên biển với nó rồi. Cho đến năm tôi 20 tuổi, trước khi định cư ở Mỹ, thì trong tâm hồn tôi đã có một đống những người tình lý tưởng lấy ra từ trong tiểu thuyết và phim ảnh. Red Buller của Gone with the Wind, Zhivago của Dr. Zhivago, hay ông linh mục Raph của The Thornbus, hay chú sách tử tế và bao dung yêu vợ trong tình nghĩa vợ chồng của Leon Tolstoy do Bảo Sơn dịch. Tôi từng bị tiếng sét ái tình với người trong phim truyện, thì với người đời bằng xương bằng thịt là lẽ đương nhiên. Nhưng dù sét đánh dữ dội thế nào, tôi cũng không bao giờ chết. Yêu nhanh và quên cũng nhanh. Mẹ tôi bảo tính tôi lãng mạn, mê làm thơ, mê đọc thơ nhiều quá rồi nó vận vào người, toàn là những mộng mơ ảo tưởng. Đã hơn 30 tuổi rồi mà vẫn chưa tỉnh người ra để kiếm một tấm chồng, để sinh con đẻ cái như người ta. Tôi chống chế, thời buổi này người ta lập gia đình trễ sau khi đã có công danh sự nghiệp. Mẹ tôi lẩm bẩm, nhưng con không bận học hành, không làm ăn buôn bán, chỉ đi làm ở hãng xưởng thì sự nghiệp gì mà chờ đợi cho nó già cả người hả con? 30 mấy tuổi, chưa già nhưng cũng không còn trẻ, tôi không nhìn lên trời để tìm Red Buller hay Dr. Zhivago nữa, mà đã hạ tiêu chuẩn tìm những người thường xung quanh tôi. Lần này tôi sẽ không để mất Quang, vì tôi yêu anh và anh cũng yêu tôi như thế. Đã mấy tuần trôi qua, chẳng hiểu sao Quang không liên lạc với tôi, cell phone và email đều im lặng. Lạ quá, những tín hiệu tôi gửi đi nhưng anh vẫn không hồi đáp. Một người bạn thân của tôi báo cho tôi một tin không thể tin nổi là Quang đang quen với một người con gái khác. Tôi cười khinh vào mặt bạn tôi rằng đó là tin đồn thất thiệt. Mày phải nhớ là Quang yêu tao như thế nào, chiều chuộng từng sở thích của tao như thế nào, và nhất là Quang yêu thơ của tao nữa. Anh tìm đâu ra một người yêu vừa lãng mạn vừa biết làm thơ? Người nào mà lấy tao thì cuộc đời sẽ đẹp như thơ. Tôi bỗng nhận được thư của Quang gửi từ bưu điện.
Chẳng hiểu sao email tiện lợi anh không dùng, hay anh muốn cứu giúp ngành bưu điện đang ế ẩm để các mailman có việc làm. Thái độ im lặng thật lâu đã lạ, cách liên lạc của anh chàng càng lạ hơn, làm tôi bồi hồi khi bóc thư ra. Nhưng tôi vẫn tin rằng đó là một lá thư dài tràn đầy lời thương nhớ và tới tấp xin lỗi em yêu. Tôi trải tờ thư phẳng phiu ra và khoan khoái đọc. Thương gửi em. Biết ngay mà, tôi nghĩ. Suốt mấy tuần qua, anh đã suy nghĩ rất nhiều trước khi viết lá thư này. Anh phải viết bằng thư tay để em đọc xong và suy ngẫm, chứ gửi qua email coi chừng em delete mất. Em ơi, chúng mình đã yêu nhau hơn 1 năm trời, đã bao lần hò hẹn, gặp gỡ tìm hiểu nhau, đủ để đi đến một quyết định. Đọc đến đây, tôi nhắm mắt lại, thở phào một cái sung sướng trước khi đọc tiếp lời cầu hôn năn nỉ của anh ta. Anh nhận thấy một điều rất rõ ràng là anh không thể lấy em. Có nghĩa là chúng ta sẽ chia tay từ đây vì em lãng mạn quá. Em như sống ở trên mây, anh đã cố gắng chiều chuộng em, nhưng thà chiều chuộng một đứa trẻ khi nó lớn lên một chút là thôi, còn chiều chuộng những đứa làm thơ như em thì phải chiều chuộng cả đời. Em đâu có biết, anh đã mệt mỏi căng thẳng biết bao để chiều lòng em. Nửa đêm anh đang ngủ ngon, để mai đi làm sớm, thì em gọi cell phone đánh thức anh dậy để khoe một câu thơ vừa hiện ra trong đầu. Em đọc cho anh nghe, anh mắt nhắm mắt mở, chỉ thèm ngủ chứ đâu có thèm nghe thơ. Dù hay cỡ nào cũng không thành vấn đề đối với anh trong lúc này. Vậy mà anh phải khen hay, nhưng em không tin, còn bắt anh phân tích hay ở chỗ nào. Anh đành phải làm nhà phê bình văn học thơ em cho tới sáng, cho tới giờ đi làm. Anh không lạng quạng lái xe đụng người ta trên highway đầy nghẹt xe là may phước cho nhà anh rồi. Những lúc hai đứa mình đi chơi, anh đang lái xe đến một địa điểm nào đó đã định trước, thì em lại chỉ huy anh phải quẹo hết con đường này đến con đường khác. Mặc dù em không biết nó về nơi đâu, nhưng đó là những con đường có hàng cây đẹp, làm em mơ mộng, nổi máu muốn làm thơ. Cái hôm mình đi ăn đám cưới một người bạn, em còn nhớ không? Chỉ vì anh đi theo những con đường thơ mộng đó, theo bất chợt cảm hứng của em, mà đến trễ 3 tiếng đồng hồ, vượt hẳn kỷ lục đi trễ của người Việt Nam mình khá xa. Yêu em nên anh ráng hy sinh, nhưng chuyện chiều chuộng em cuối cùng vừa rồi thì anh chịu hết nổi. Và em có còn nhớ không, đó là một buổi chiều Chủ nhật, ngày vui của weekend đã tàn, ai cũng cần nghỉ ngơi để thứ Hai đi làm. Trời lại đang gió mưa, thật ấm cúng khi được ngồi ở nhà ăn bữa cơm chiều hay xem tivi đọc báo. Thì em phone cho anh, đến gặp em gấp. Anh vội vàng thay đồ đến nhà em, tưởng em đang có gặp chuyện gì khó khăn, cần có anh giúp một tay, thì ra em rủ anh đi dạo phố chiều mưa với em cho vui, cho romantic. Em ơi, lúc đó mẹ anh mà bị bệnh, kêu anh ra chợ mua cho bà hộp thuốc, chưa chắc gì anh đã đi. Nhưng vì yêu em, thấy em phấn khởi thích thú quá, anh phải chiều. Trời mưa rã rít, gió lạnh từng cơn, trên con đường lá rụng ướt đẫm nước mưa, anh cầm dù che cho em là chính, còn anh hứng toàn bộ cơn mưa. Ngày xưa còn bé, anh khoái tắm mưa lắm, còn hôm đó anh tắm mưa bất đắc dĩ, mưa ướt anh từ đầu đến chân, người anh rung lên vì lạnh, nhưng anh không dám kêu ca để tôn trọng tâm hồn thi sĩ của em, để cho em hoàn tất được ý thơ trong bài thơ Hai đứa đi trong chiều mưa gió. Khi bài thơ ấy được đăng báo, may ra có một vài người cảm động vì thơ em, nhưng anh phải đánh đổi với cái giá rất đắt, suýt nữa bằng cả một sinh mạng. Anh về nhà, tối hôm đó bị cảm lạnh, lên cơn sốt cao hừng hực. Mẹ anh biết chuyện vừa xót xa, vừa thương con, vừa tức giận, mắng anh là thằng ngu. Nó đã dở hơi mà mày cũng dở hơi như theo nó, đi trong mưa như thế à?
Tao nói cho mày biết nhé, dù con dở hơi ấy có giàu có đẹp đến đâu, tao cũng không bao giờ muốn nó về làm dâu cái nhà này. Anh xin thề đây là nguyên văn của lời của mẹ anh, chứ anh không nỡ gọi em là con dở hơi, cho dù anh thấy điều ấy cũng không sai. Hôm sau, anh phải nghỉ làm, đi bác sĩ và nằm nhà suốt tuần. Em, một người làm thơ, có tâm hồn nhạy cảm vô song, một chút nắng đổi màu, một cơn gió xao xát chuyển mùa, hoa lá kia đang nở hay héo tàn, em biết ngay. Em sản xuất ra thơ ngay, nhưng anh nằm ốm bệnh lu bù ở nhà thì em không hề biết. Em chẳng đoán ra, chỉ gửi những lời nhắn khơi khơi trên email hay cell phone là gọi lại cho em gấp, đến nhà em gấp. Em không hề thắc mắc là vì sao anh vắng mặt, vì sao anh im lặng, mà chỉ ra lệnh cho anh đến với em. Sau trận ốm suýt chết oan đó, đọc thấy lời nhắn của em, anh sợ quá. Sợ em lại rủ anh đi trong một cơn mưa gió cho một bài thơ khác sắp hiện ra trong đầu em. Hay bắt anh chở đi lòng vòng khắp các nẻo phố phường, có hàng cây lá đẹp, đến chóng cả mặt và tốn cả xăng. Thời buổi kinh tế khó khăn, giá dầu thô lên đến 82 đồng một thùng, em biết chưa? Nhờ trận ốm đó, anh đã tìm ra một chân lý là đừng yêu người làm thơ. Những đứa làm thơ như em chỉ làm thiệt hại đến người khác, chỉ nương tựa vào người khác. Anh đến nhà em, lần nào cũng thấy mẹ em đang nấu cơm, chưa bao giờ anh thấy em đứng trong bếp, dù chỉ để cắt một cọng hành. Anh dám chắc là trong đời em chưa bao giờ biết luộc rau muống, chứ đừng nói tới các món cầu kỳ khác. Thế mà đã mấy lần em mời anh đến nhà ăn cơm chiều, em tự hào khoe mẹ em kho cá, mẹ em nướng thịt ngon lắm, hay bất cứ món gì khác, mẹ em đều nấu ngon hết. Em ơi, nếu anh lấy em, ai sẽ nấu cơm cho anh ăn? Nên anh đã tưởng tượng ra thảm cảnh tương lai. Anh sẽ phải làm bếp, và nếu có con, anh sẽ kiêm luôn phần trông con, giặt giũ, quét dọn nhà cửa, để cho em rảnh tay làm thơ. Vì thế, anh quyết định chia tay em để quen với một người khác, một con người thực tế 100%, không biết làm thơ gì cả. Chẳng sao, anh mở báo, mở net ra, có cả một đống nhà thơ cho anh đọc, cần gì phải cưới một nhà thơ về để phải chiều nó cho mệt cuộc đời. Còn người vợ thực tế của anh sẽ biết đi chợ, biết lo cho anh miếng ăn giấc ngủ. Anh may mắn thoát khỏi tay em, nhưng anh chưa yên tâm đâu, sau này anh sẽ để di chúc truyền đời cho các con, các cháu anh, để cho chúng biết mà tránh xa, đừng yêu người làm thơ. Hôn em lần cuối. Tái bút. Dù sao anh cũng luôn cầu mong em sớm kiếm được một người khác để thay anh, dìu em đi trong mưa cho những bài thơ sắp tới của em. Anh tin rằng cuộc đời này lúc nào cũng có sẵn những thằng ngu như anh. Đọc xong lá thư tôi vừa tức vừa đau khổ. Yêu tôi được lãng mạn thế. Anh không happy thì thôi mà còn kết tội tôi và chấm dứt mối tình đang tha thiết. Tôi vùi đầu trong chăn, trong gối để mặc cho nước mắt tuôn rơi và cõi lòng tan nát. Nhưng tôi chợt vùng dậy, chạy ra lấy giấy bút ghi vội một đề tài, một câu thơ vừa xuất hiện trong đầu. Vì trong đau khổ hồn thơ bỗng lai láng, nên dù buồn đứt ruột, vẫn có xen lẫn một chút vui thú vì câu thơ vừa ý. Nay mai tôi sẽ có bài thơ đăng báo là hai đứa chia tay trong chiều mưa gió. Và nếu đúng như lời Quang đã nói trong thư, tôi lại chờ đợi một anh chàng ngu ngơ, lù khù nào đó sẽ đi vào đời tôi để tha hồ mơ mộng tiếp, và hy vọng lần này sẽ kiếm được một tấm chồng đồng điệu, biết yêu người làm thơ. Truyện ngắn Đừng yêu người làm thơ của Nguyễn Thị Thanh Dương xin được phép dừng lại ở đây. Hẹn gặp lại quý vị vào lúc 5 giờ 30 sáng trên kênh Cô Khanh đọc truyện và lúc 20 giờ trên kênh Truyện Mới Mỗi Ngày. Xin chào.